Kính chào quý vị khán giả bốn phương đã đến với kênh của A Thông Rồi TV. Chúc quý vị buổi tối tràn đầy niềm vui và hạnh phúc. Xin mời quý vị lắng nghe nhạc phẩm Quảng Bình Dấu Yêu của A Thông sáng tác và trình bày để biến ca khúc này trở thành một tuyệt phẩm trong thời gian tới. Tôi yêu quê tôi, mảnh đất hẹp bờ ngang, là mảnh đất hiên ngang của Việt Nam, phía đông giáp biển, phía tây giáp Lào, nào đồng phong nha, hòn là hòn gió. Đứng đó một thời hùng dũng hiên ngang, trải qua hai cuộc kháng chiến đã viết nên những trang sử vàng đi cùng dân tộc Việt Nam. Tôi yêu quê tôi có bài cất vàng trải dài từ chân đèo ngang đến Lệ Thủy xa xăm quê tôi. Một thành phố mới, thành phố đồng hới, thành phố hoa hồng, mọi người đồng lòng cùng xây dựng quê hương đẹp giàu. Tôi yêu quê tôi, mảnh đất hẹp bờ ngang, là mảnh đất hiên ngang của Việt Nam. Phía đông giáp biển, phía tây giáp Lào, nào đồng phong nha, hòn là hòn gió. Thời hùng dũng hiên ngang, trải qua hai cuộc kháng chiến đã viết nên những trang sử vàng đi cùng dân tộc Việt Nam. Tôi yêu quê tôi có bài cất vàng trải dài từ chân đèo ngang đến Lệ Thủy xa xăm quê tôi. Tôi yêu quê tôi một thành phố mới, thành phố đồng hới, thành phố hoa hồng, mọi người đồng lòng cùng xây dựng quê hương đẹp giàu. Sánh vai cùng đất nước Việt Nam. Tôi yêu quê tôi, Quảng Bình ơi. Bùm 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 chắc.
Tôi yêu quê tôi, mảnh đất hẹp bờ ngang là mảnh đất hiên ngang của Việt Nam. Phía đông giáp biển, phía tây giáp Lào, nào đầu phong nha hòn, la hòn gió. Đứng đó một thời hùng dũng hiên ngang, đã trải qua hai cuộc kháng chiến, viết nên những trang sử vàng, đi cùng dân tộc Việt Nam. Tôi yêu quê tôi, có bãi cát vàng, trải dài từ chân đèo ngang đến lệ thủy xa xăm quê tôi. Tôi yêu quê tôi, một thành phố mới, thành phố đồng hới, thành phố hoa hồng. Mọi người đồng lòng cùng xây dựng quê hương ngày càng đẹp giàu, sánh vai cùng đất nước Việt Nam. Tôi yêu quê tôi, một thành phố mới, thành phố đồng hới, thành phố hoa hồng. Mọi người đồng lòng cùng xây dựng quê hương đẹp giàu, sánh vai cùng đất nước Việt Nam. Tôi yêu quê Thông. Xin cảm ơn quý vị rất nhiều, và đây là ca khúc mà A Thông rất muốn có một nhạc sĩ có thể giúp A Thông phần nhạc. Xin chúc quý vị buổi tối an lành.